Xin chào các bạn đến với Phương Kitchen. Bánh mì khoai tây là một món mà tự nhiên dạo này rất là nổi, các bạn yêu cầu Phương hướng dẫn. Thì Phương cũng không hiểu tại sao bánh mì này nó lại là một cái hot trend. Vì thật ra theo tiếng Anh, potato bread là một cái món mà dùng phương pháp cho khoai luộc vào bánh mì, là một cái phương pháp không phải là mới. Nó chỉ tăng thêm cái độ ẩm và mềm xốp cho món bánh, chứ thực ra là bánh không hề có một cái hương vị gì là khoai tây hết. Đã có rất nhiều công thức chia sẻ món này, nhưng hôm nay Phương sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách của Phương và cái quy tắc chung khi các bạn áp dụng khoai luộc vào trong các dòng bánh mì ngọt cũng như là bánh mì lạc, để bánh vẫn giữ được mềm xốp mà nó không có bị sụm kết cấu hoặc là bị bết. Nguyên tắc này các bạn áp dụng với lại khoai lang, khoai tây hoặc là khoai lang tím đều được. Phương chia sẻ cách nướng thông thường cũng như nồi chiên không dầu, và đặc biệt là một cách nướng hay còn gọi là nướng chảo của người Đức cũng rất là ngon. Ở Việt Nam hoặc các nước khác thì Phương không biết, nhưng mà ở Đức thì sẽ chia ra hai loại khoai tây: loại khoai tây để nấu canh, loại rắn hơn, và loại khoai tây bột. Thì cho món bánh này mình nên sử dụng khoai tây bột, tiếng Đức gọi là Speisekartoffel Mehlkorn. Phương có một củ khoai tây, trọng lượng tính luôn cả vỏ là 130 g. Mình sẽ tất nhiên là gọt vỏ, cắt nhuyễn. Các bạn cũng có thể dùng khoai lang tím, khoai tây tím. Có rất là nhiều phương pháp, các bạn có thể hấp xong rồi tán nhuyễn, hoặc là ở đây Phương làm cách là mình sẽ cắt nhỏ, xay nhuyễn, sau đó thì mình sẽ mang đi hấp. Phương sẽ dùng trọng lượng là 90 đến 100 g, chiếm tổng cộng là khoảng 30 đến 33% tổng lượng bột khô. Phương sẽ dùng 70 g lượng nước của công thức cho vào đây để mình xay nhuyễn. Các bạn cũng có thể dùng sữa. Khi xay thì đây là hỗn hợp khoai sống. Mình phải đem cái tô này cho lên xửng hấp chín, hoặc các bạn có thể bọc lại và dùng lò vi sóng hay còn gọi là lò vi ba để mình hấp cho chín. Cứ mỗi phút các bạn lấy ra khuấy và cho trở vào lò vi sóng. Tiếp tục như vậy trong vòng 3 phút thì mình sẽ có hỗn hợp khoai chín. Một số công thức hướng dẫn thì cho lên bếp khuấy cho nó sệt lại, nhưng mà Phương tránh làm cái cách đó vì một lượng nước sẽ bốc hơi và công thức sẽ bị hao hụt đi một phần nước. Nếu mà các bạn hấp khoai thì mình cũng hấp cho khoai thật là mềm nha. Sau khi khoai chín mình cũng dùng khoảng 70 ml sữa tán khoai cho mềm. Tốt nhất là xay nhuyễn. Chất lỏng của công thức này sẽ gồm 140 g sữa và một quả trứng gà. Phương đã dùng 70 g sữa cho vào xay với khoai, thì bây giờ Phương còn lại là 70 g. Một quả trứng gà không vỏ, trọng lượng 50 g. 5 g men khô Instant Dry Yeast. Ở bên Đức thì Phương rất dễ dàng kiếm mua được cái dạng men công nghiệp, nhưng mà dạng tươi. Nó sẽ là một cái kiểu thỏi như vậy. Mình chỉ cần bóp nhuyễn và cho thẳng vào bột nhồi chung luôn, không cần phải kích hoạt gì hết. Những món bánh mì thì Phương luôn sử dụng thêm là bột sữa. Bột sữa sẽ có cái tác dụng là tăng thêm protein cho bánh, và cũng như là giúp cho cái men của mình hoạt động tốt hơn, bánh thơm hơn. Mình dùng 10 g. 60 g đường, chiếm 20%. Nếu các bạn muốn ăn lạc thì giảm còn 45 g, không nên ít hơn ha. Khuấy sơ, sau đó Phương cho hỗn hợp khoai. Hỗn hợp khoai này các bạn chỉ cần cho trở về nhiệt độ nguội bớt là mình có thể nhồi bột. Bây giờ Phương hướng dẫn nhồi máy. Nếu các bạn không có máy mà nhồi tay thì các bạn bỏ qua cái khâu này. Cho vào 300 g bột làm bánh mì, ở Việt Nam còn gọi là bột số 13. Hồi nãy giờ Phương nói lượng phần trăm, tức là các nguyên liệu còn lại của công thức được tính phần trăm trên lượng bột khô. Phương để máy chạy ở tốc độ số 2/10, tốc độ chậm trong vòng 3 phút. Sau 3 phút hỗn hợp đã khá hòa quyện và không còn thấy bột khô, thì Phương sẽ cho tiếp vào đây là 60 g bơ. Phương dùng bơ mềm nhưng mà vẫn còn nhiệt độ lạnh. Sau khi cho bơ thì mình sẽ tiếp tục nhồi đến khi nào mà bột quyện thành khối. Cái thối nhồi bột nó tương đối sạch, bột quấn quanh trục. Đối với cái công suất máy của Phương thì mình sẽ nhồi ở tốc độ số 4/10 và thời gian khoảng là 24 đến 25 phút. Sau đó Phương cho bột ra bàn.
Cái bàn mình phải tiệt trùng và lau cho thật là sạch trước khi cho bột ra bàn nha. Phương có xịt thêm một lớp bơ hoặc dầu. Bột rất là dẻo. Các bạn thấy là bột không có được mịn vì cái khoai tây các bạn, nhưng mà không sao hết, không ảnh hưởng gì đến kết cấu của bánh. Phương sẽ đập bột, gấp bột khoảng chừng 10 lần như vậy. Và mình mang bột đi ủ lần 1. Cho vào một cái tô sạch có thoa chút xíu dầu. Ủ lần 1 thì mình sẽ tùy nhiệt độ thời tiết nha. Ở bên Phương hiện tại là mùa đông, cho nên là sẽ cần khoảng 1 tiếng. Muốn nhanh hơn mình có thể cho vào lò nướng chỉ mở đèn không mở nhiệt, hoặc là lò nướng của Phương cũng có chế độ ủ bột. Mình sẽ chỉnh nhiệt độ là 35 độ C và thời gian ủ chỉ khoảng 40 phút. Ủ lò thì sẽ tốn điện. Nơi khí hậu nóng các bạn cứ đậy bột kín và đợi bột nở gấp đôi thôi, không cần phải nung nóng. Sau khi bột nở gấp đôi, mình cho bột ra bàn, ép những cái bọt khí to cho nó bể bớt và bắt đầu chia thành những cái viên bột bằng nhau. Tùy các bạn thích bánh to hoặc là nhỏ. Trung bình bánh sẽ khoảng 80 gram và mình sẽ làm được khoảng 9 cái. Túm những viên bột lại dạng hình tròn, vê cho tròn và chặt để tạo thêm cái độ cứng cáp cho cái mạng lưới gluten. Ủ bột để cho bột nghỉ lần 2. Phương chia sẻ thêm, nếu các bạn dùng khoai lang tím thì mình có thể cho thêm vào 1 muỗng cà phê bột khoai lang tím nếu có, để cho cái màu bột được đẹp hơn. Tại vì cái khoai lang tím mà chỉ sử dụng không á, thì cái bánh nó sẽ lên màu không được đẹp. Nếu các bạn không có máy mà muốn nhồi tay thì cái cách nhồi như sau. Mình sẽ trộn tất cả hỗn hợp ngoại trừ bơ. Đến khi nào mà không còn thấy bột khô thì mình sẽ đậy bột lại và để bột nghỉ 10 phút. Sau 10 phút thì mình sẽ tiếp tục nhồi. Mình cứ nhồi và nghỉ tiếp tục, thay phiên với nhau. Tổng cộng là 3 hiệp. Mỗi hiệp nghỉ 10 phút. Mỗi lần nhồi khoảng 1 đến 2 phút. Sau 3 hiệp nghỉ, bột đã tương đối dẻo thành khối. Phương sẽ cho bột ra bàn, dàn bột mỏng ra và mình mới cho bơ. Phương sẽ cho phân nửa lượng bơ trước tiên vào đây. Thao tác nhồi bột khi này là các bạn sẽ tán bột với bơ. Thao tác là mình sẽ miết bột dài ra, gấp lại. Nếu các bạn có cái cây quát bột thì cây quát bột mình sẽ cầm ở tay trái, tay phải mình tán dài ra, tay trái thì mình sẽ gom bột lại. Sau khi bơ hòa tan đều hết thì mình tiếp tục cho lượng bơ còn lại. Giống như là thao tác mình giặt đồ các bạn. Miết bột dài ra, gấp lại, đậy bột lại và cho bột nghỉ 10 phút. Cứ như vậy mình sẽ lặp đi lặp lại trong vòng 3 hiệp. Bạn quan sát là cứ mỗi lần cho bột nghỉ 10 phút là bột sẽ tự tạo màng dai. Bạn chỉ cần đập bột, miết bột dài, gom lại. Sau hiệp thứ 3, bột có độ dẻo dai và có thể kéo tạo thành màng mỏng. Phương cho bột nghỉ nở gấp đôi. Vì thời gian nhồi của mình nãy giờ nghỉ và nhồi đã khá lâu, nên cái công đoạn ủ lần 1 sẽ không có cần nhiều thời gian. Khoảng chừng 25 phút, 20 phút là các bạn thấy là bột đã nở gấp đôi rồi. Mình cũng tiến hành chia bột và vê bột. Mang bột đi ủ lần 2. Trước khi ủ lần 2 thì Phương sẽ dùng cái tay mình đè cho bột bánh nó hơi dẹp xuống chút, để khi bánh nở sẽ có hình dáng trông nó đẹp hơn. Luôn đậy kín bằng màng bọc thực phẩm để bột bánh không bị khô. Thời gian nở lần thứ 2 thì tùy nhiệt độ khí hậu nơi bạn ở, cũng mất khoảng chừng 45 đến 60 phút. Phương dùng một cái trứng đánh tan, phết một lớp mỏng. Trước khi mình mang nướng thì Phương cũng rắc lên đây tí xíu đường hạt, hoặc các bạn có thể cho mè đen, mè trắng hoặc là hạt chia. Nhiệt độ nướng đối với lò nhà Phương là 170 độ, tổng thời gian là 15 phút. Nửa thời gian đầu Phương sẽ nướng không có quạt, sau đó chỉnh chế độ mở quạt và nướng nửa thời gian sau cho bánh được vàng. Nhà Phương có air fryer, nồi chiên không dầu thì mình cũng nướng thử ở nhiệt độ là 160 độ C trong vòng 14 phút. Lò bạn có làm nóng sẵn 5 phút nha. Phương chia sẻ thêm một cái cách nướng chảo của người Đức
Mình cho vào đây là 10 gram bơ, tí muối, nước pha với sữa. Các bạn cứ chăm làm sao cho nước và sữa sẽ ngập khoảng chừng 3 mm đế bánh. Phương cho bánh vào và mình sẽ hấp ở đây thời gian khoảng 15 phút ở nhiệt độ thấp. Số 2 hoặc số 3, nhà Phương có 12 số. Phương đã có biết phương pháp này nhưng mà thú thật đây là lần đầu tiên mình làm, nên Phương cũng canh cái độ nở nó hơi bị lố, tại vì Phương lo nướng những cái mẻ trong lò và nồi chiên không dầu, cho nên bề mặt bánh sau khi mở nắp thì nó sẽ bị nhăn. Tuy vậy cái đế bánh đạt yêu cầu là đế bánh có độ giòn, bên trong bánh nở rất là mềm xốp, bánh nở rất là to. Bạn nào không có lò nướng hoặc cũng không có nồi chiên không dầu thì bạn cứ thử cái cách nướng chảo như vậy xem sao ha. Còn đây là quay lại với cách nướng bánh truyền thống. Bánh sau khi chín 15 phút Phương sẽ lấy ra để lên vỉ nướng cho bánh được thoát hơi ẩm và bớt nóng. Bánh vừa ra khỏi lò thì sẽ rất là mềm, đế bánh mềm, màu bánh rất là đẹp. Vì trong khoai tây có tinh bột thì nó cũng tăng cho cái bánh thêm màu đẹp mắt hơn, cũng như là mình có phết trứng lên đây. Như hồi nãy Phương có nói thì mình cũng không hiểu tại sao ở Việt Nam cái món bánh này nó lại đang nổi. Thật ra đây là cái phương pháp cũ của người Mỹ thường hay áp dụng để làm burger. Còn một phương pháp nữa là các bạn dùng cái dạng flake kartoffel puree, tức là bột khoai tây nghiền, mashed potatoes. Nó sẽ nhìn giống vậy nè các bạn. Thành phần trên bao bì thì Phương đọc thấy có thành phần phụ gia, chất nhũ hóa, cho nên bánh nó sẽ có độ mềm xốp hơn nữa. Mình cũng cứ cho thẳng vào bột và nhồi. Phương sẽ để công thức trong đường link mô tả cũng như là trang web nhà Phương, chứ Phương không có quay cái video hướng dẫn các bạn dùng bột khoai tây nghiền, vì Phương không nghĩ các bạn ở Việt Nam kiếm mua được đâu. Thì video sẽ rất là dài, nếu các bạn có quan tâm thì cứ bấm vào đường link công thức ha. Nếu thích thì các bạn bắt tay vào làm cho gia đình những chiếc bánh. Nhà Phương thì rất là thường ăn sáng hoặc các bé cầm theo mang đi học. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Chào tạm biệt. Bye bye.